gặp nhau. Chẳng biết trước lần đó sẽ là lần cuối anh yêu một ai trên đời. Anh không còn mơ gặp và yêu ai được nữa. Giờ anh đã có em đây rồi, cùng em đi hết quãng đường đời. Tình yêu trong anh vẫn luôn thầm lặng, nhưng không có nghĩa không rộng lớn. Chỉ là anh đôi khi khó nói nên lời, mong em hãy cảm nhận thôi. Cao hơn cả núi, dài hơn cả sông, rộng hơn cả đất, xanh hơn cả trời. Vượt qua đại dương, vượt qua cả những ngang mây thiên đường. Dẫu có nói bao điều, cảm giác trong anh bây giờ có lẽ hơn cả yêu. Rộng hơn cả đất, xinh hơn cả trời. Anh yêu em nhiều thế thôi. Vượt qua ngọn gió, vượt qua đại dương. The feeling I'm missing, you know that I hate to admit it, but everything means nothing if I can't have you. Can't write one song that's not about you. Can't drink without thinking about you. Is it too late to tell you that everything means nothing if I can't have you? Thank you.
that's not about you. Can't drink without thinking about you. Is it too late to tell you that everything means nothing if I can't have you? Vô đây con. Vô đây ngay đứng đi.
let's not label this feeling we've got now. And just ride with a high like we're never coming back down. The ground is shaking, my temperature's rising. So let's leave our worries on the wall. Kính thưa hai bên đều ngoại, được sự chấp thuận của bên nhà ngoại cũng như gia đình cháu Hiếu, tôi xin có đưa lời tất cả quý khách. Kính thưa hai bà trai, kính thưa quý của ông cụ bà, kính thưa quý khách, trước hết tôi xin chân thành cảm ơn hai bà trai dù đường xá xa xôi đến đây từ lúc 1 giờ sáng cho đến ngày đến 9 giờ cả buổi và đưa cháu nó về làm dẫn cho tim nói là một cố gắng từ đường xá xa xôi thì cũng xin cảm ơn họ thầy trai và cũng cảm ơn họ thầy trai đã đến làm người mời của gia đình cháu Hiếu đến dự cái buổi lễ vu tư ngày hôm nay. Xin nhân thành cảm ơn họ thầy trai. Kính thưa quý chủ anh chị bà, kính thưa quý khách, thay mặt cho gia đình cháu Hiếu tôi xin chân thành cảm ơn họ ngoại giúp đỡ cho cháu Hiếu đến ngày hôm nay thì có con để thành lập được gia đình mới và cháu cũng tổ chức một bữa tiệc kính mời tất cả bà con quý khách xa gần đến chung vui với gia đình cái buổi lễ vui tươi ngày hôm nay. Thì lần đầu tiên thì gia đình cháu mới tổ chức một bữa tiệc lễ vui tươi hôm nay cho nên có nhiều cái sự thiếu sót. Xin tất cả hai bên đều ngoại mà cũng như quý khách rộng lòng tha thứ cho cháu. Tôi xin thay mặt gia đình cháu xin cảm ơn tất cả quý khách đến cùng vui buổi tiệc hôm nay.
và xin kính chúc cho hai cháu được tân an hạnh phúc. Và nhà trai xin chân thành cảm ơn quý vị quan khách cùng toàn thể bà con trong hội trường lời chào trân trọng nhất, được sự tiếp đón của họ nhà gái rất là nồng hậu. Họ nhà trai chúng tôi không dịch nói gì hơn, xin chân thành cảm ơn. Và chúng họ nhà trai chúng tôi cũng ghi nhận những cái điều quý báu tình cảm này. Và nhân cái buổi tân hôn hôm nay, ba không còn gì, ba xin chúc cho hai con được trăm năm hạnh phúc, chúc cha hai họ được đoàn kết tình keo sơn. Xin chân thành cảm ơn, xin thế này. There's hope beyond the pain if we give enough, if we learn to trust. But only love can save. Try again or walk away, but I believe. Change of heart, but I can make you see it through. That's something only love can do. Yeah. I know if I could find the words touch you deep inside, you'd give my dream just one more năm này. Quê ta quá chịu chơi, tiếng nổ vang ai đám cưới qua mời, thì khăn đóng áo dài đi nhậu ghé mừng cô sáu đầu xuân thêm chú rể. Bên gia đình anh tám có cô dâu, hai ông bà hạnh phúc hết như nhau, hai té đẹp đôi thì cô chú cũng đẹp lòng. Chén rượu này tôi xin chúc cho đàn trai, chén thứ hai tôi xin chúc cho đàn bà. Nè nè anh tám tôi mời anh một chén, nè cô sáu cùng ly ta rót rèn. Riêng ly này tôi chúc trao tầng la, riêng ly này tôi chúc khai giai nhân, chúc hết làng ta đều ăn tết cái rần rần. Mời cô bán ta cùng giải khát cứ uống mừng xuân sang quê mình khang trang, từng bừng gà cưới khiến chúng tôi cũng rộn ràng. À, cô nào ở quá anh nào mà ở giá năm mới mừng ăn ra, tôi thề sống pha qua nhà mai mối cho ấm thêm cái tình già. Rồi đây đám cưới vui ai đâu có là here we are on top of the stars, never thought we'd ever get this far, we live for moments like this, we come alive in moments like this, here we are, this is a time like a dream coming to life, we live for moments like this, we come alive. Take a breath, thoughts racing through my head, I try to capture it, but a picture can't hold what a heart is feeling, I just wanna stop the world.
close my eyes. I'm feeling so alive. I try to find the words, but no words can say what my heart is feeling. I just wanna stop the world from spinning. Slow it all down for a minute so that I can take it in. I can take it in. Here we are, on top of the stars. Never thought we'd ever get this far. Chẳng